Alors le cas suivant, c'est un homme de 51 ans qui a une tumeur du pelvis, donc profonde, qui fait 5 cm. Một bệnh nhân nam 50 tuổi u ở vùng cung chậu sâu mà u được tính 5 cm. Tròn áp đây chứ. Hình như rõ. Cái này giống như Trông như tủy xương, tủy tạo huyết ấy. On dirait qu'on est dans la moelle. Có mấy hồng cầu ở đây, có cả như thế này, có cả Myelolipoma. đấy, thấy chưa? Myelolipoma. Myelolipoma. Gọi là u myelolipoma là nguyên tủy, u tủy mỡ, myelolipoma, nhìn vào lỗ tủy xương. Alors il faut que ça soit isolé, hein. Il ne faut pas qu'il y ait de syndrome prolifératif ou de choses comme ça. Il faut que ça soit isolé chez un sujet sain. Alors le diagnostic là aussi est purement sur la morphologie, hein. Le plus souvent c'est au niveau de la cortico-surrénale. Bình thường thì cái này phải nằm ở tương thận nhá, nhưng mà có trường hợp cái này nó không nằm ở tương thận mà nó nhảy ra ngoài, nằm phía ngoài. Myelolipoma là u tủy mỡ, cái này dễ. Mais là aussi ça peut se présenter comme une grosse tumeur du rétropéritoire. Donc toutes les tumeurs adipeuses du rétropéritoire ne sont pas des liposarcomes, hein. On a vu l'angiomyolipome, on a des lipomes, on a des myélolipomes, donc il faut toujours être un peu méfiant, hein. Như vậy để thấy là cho đến bây giờ thì ta thấy là sau phúc mạc cũng không phải tất cả là sắc phô mỡ, cũng có những u khác, ví dụ như u cơ máu mạch hay là u tủy mỡ chẳng hạn. Nhưng mà thường thì cái cơ máu mạch hay liên quan đến thận, để các bạn lưu ý một. Thứ hai là cái u tủy mỡ này thì lại liên quan đến thượng thận, thường nó nằm trong thượng thận, nhưng mà trường hợp này thì nó lại nằm ở ngoài thượng thận. Thế nhưng mà 21 rồi, 3 tuổi rồi. On change complètement de catégorie de patient. Bây giờ Un mình petit garçon de 3 ans bây giờ mình sang một đứa trẻ con 3 tuổi chúng ta. qui a une tumeur sous-cutanée de la cuisse qui fait 5 cm. U nằm ở dưới da, ở vùng đùi mà đến 5 cm rồi. Chưa thấy gì đâu, nhỉ? Hả? Có vẻ chưa thấy gì đâu. Vẻ chỉ ngon lành canh đào đấy. Alors ce qu'on doit remarquer au faible grossissement, c'est que cette tumeur est séparée en nodules par des septa fibreux. Ui. Như vậy là ở cái vật kính bé mình đã thấy được các cái vách xơ ấy, nó chia cái u này thành các cái thủy một. Vous pensez à quoi? Sao mình nghĩ sao? Lành không? Lành không? Ui. Bénin? Ouais, Ui. ouais. Les tumeurs adipeuses de l'enfant de 10 ans sont toujours bénignes. Toujours. Toujours. Trẻ con bé dưới da thường lành. C'est exceptionnel. Entre 10 et 20 ans, on peut voir des liposarcomes, en particulier myxoïdes. Dưới 5 À, dưới 20. Vách to rồi xem to. Vách to. Entre 10 et 20 ans, Ui. on peut voir des liposarcomes myxoïdes. Thường thì khoảng trên 20 bắt đầu mới có thể có được ở vùng ngoài nông, u ngoài phi dưới da mà có cái u cái sắc phô mỡ nhảy, chứ còn thường trẻ con này là trông này thế này. On a quelques liposarcomes pléomorphes, mais là il faut se méfier qu'il n'y ait pas un syndrome de liphroménie. Quand on a un enfant avec un liposarcome pléomorphe, il faut penser à la détection d'un syndrome de liphroménie, une mutation constitutionnelle de P53. Câu chứng chỉ liphroménie. Lipovit.
Mais c'est rare. Hội chứng gì nhỉ? Hội chứng Ly. Lymphoménie. L-I, lý plus loin. Lymphoménie, voilà. lipovin đúng không? Li liphovin Lymphoménie, c'est une mutation constitutionnelle germinale de TP53. Donc ça donne une susceptibilité à développer des cancers. thường thì trẻ con là u ở dưới da thường u mỡ thường lành, trừ khoảng 20 tuổi trở ra bắt đầu mới có một cái u mỡ nhầy, trừ trường hợp trong hội chứng gì đấy lipophénie lipophénie tức là nó bị nhiễm sắc thể thứ 13 bị cái gì đấy lipophénie lipo 53. syndrome là lipomania lipomania Rồi. Lipomania thì cái đấy là có đột biến gen thì nó mới sinh ra sinh u mà nó có liên quan đến thận đấy, thận có vấn đề. Ok, nhiều thứ lắm sao mà... Alors là, on continue. oui Les petites zones un peu myxoïdes, sinon c'est des adipocytes matures. Ở miền Trung thì chỉ có một vài cái ổ gọi là hơi nhìn thì sẽ có nhảy cái bé thế thôi, chứ còn nhìn chung tất cả thế mà mỡ này là lành cả, không có gì trưởng thành. C'est un lipoblastome, il a raison. Muốn vào mỡ. Les liploblastomes surviennent en règle chez l'enfant de moins de 10 ans. On va en voir après, mais c'est rare. Moins de 10 U ans. nguyên bào mỡ thì thường gặp ở trẻ dưới 6 tuổi, nhưng mà cũng hiếm gặp lắm, cũng chả nhiều. Chez le petit garçon, Ví dụ trường hợp này mình chẩn đoán là lipoma được không? Với xã với trên sông Lê Kỳ Tè Quốc distingué d'un lipome. với lipoblastome là Déjà, il y a l'âge, mais on peut voir des Ouais, lipomes là, chez bon. l'enfant. On peut voir des lipomes chez l'enfant. Il y a le fait qu'il y ait des septa, Thứ hai là có những các qu'il y cái ait des vách zones sơn. myxoïdes. Đấy. Thứ ba là có những cái vùng mà nó có nhảy. Et Đấy puis là sur tiêu le chuẩn. plan moléculaire, c'est différent. Il y a un réarrangement d'un gène qui s'appelle PLAG1, qui Và intervient dans des tốt glandes. nữa là phải làm cái xét những cái đột biến gen thì là chắc chắn. Còn nói chung thì chỉ có 3 cái tiêu chuẩn cũng nghèo nàn, đúng không? Tuổi là một, dưới C'est 6 tuổi. important parce qu'on peut le confondre si on n'a pas les renseignements cliniques avec un liposarcome myxoïde lorsqu'il est très myxoïde et avec un liposarcome bien différencié parce qu'il peut y avoir des cellules atypiques. Mais ce sont des tumeurs qui ne surviennent pas chez l'enfant de moins de 10 ans. Thứ nhất để phân biệt với lại một cái sarcom, cái u mỡ nhầy ấy, thì là người lớn. Đấy, còn người lớn trẻ con không gặp. Thứ hai là các cái vách sơn nó không nhiều như thế này. lipo Nguyên bào mỡ lipoblastoma. Ok. Lipoblastoma. Thì chắc chỉ dựa vào tuổi với lại cái vách sơ tế bào nó vẫn giống thôi. Chung tiêu chuẩn có vẻ không đặc hiệu lắm, chủ yếu là phải dựa vào cái đột biến gen này thì mới xác định được. Et c'est plus myxoïde. Đấy, ví dụ đây là những cái vùng mà nó nhảy rất là bé, ít không nhiều, chiếm tỷ trọng rất là thấp. Đấy, cho nên cẩn thận cứ nhìn thấy trong này và thoi này là sợ tiết khiếp lại bảo chắc là ác tính đúng không? Alors, le cas suivant, c'est une femme de 45 ans qui a une lésion, une tumeur sous-cutanée de la paroi thoracique antérieure de 30 mm. Bệnh nhân nữ 45 tuổi, u 3 cm ở thành ngực, đấy, ở dưới da của thành ngực. Voilà, voilà. sao thấy
veux encore? Cho to lên tí nữa cho nào. Rồi vẽ thêm trong thầy. En fait, là, il vous manque l'antécédent qu'on ne vous a pas donné. Không thấy thông tin về lâm sàng đúng không? C'est quoi l'antécédent? Est-ce que vous pouvez le retrouver? Ví dụ cái này mà mình nghĩ đến về cái tiền sử bệnh thì mình nghĩ đến cái bệnh gì có liên quan không? Alors, si on analyse la lésion, on voit qu'on a des vacuoles de très grande taille et d'autres de plus petite taille. Như thế này ở đây Nhìn nhìn thấy thấy là những cái hốc rất là to và thêm cái là những cái hốc bé bé như này. Hiểu không? Et on a des éléments inflammatoires chroniques, des lymphocytes, des plasmocytes et des ischiocytes. Và cái phần mà những tế bào ở giữa cái vách này là tế bào viêm, lymphocyte bào, tương bào, mô bào, không phải gì. En fait, c'est une réaction à corps étranger due au silicone. như vậy cái này là Phản ứng của di vật silicon, tức là Donc, il y avait une prothèse mammaire qui s'est rompue. Une fois, to lên đây. Ouais, alors, on peut voir les débris de matériel des fois. Ouais. đây là phản ứng khổng lồ di vật. Cái này tức là Vous voyez comme ici, Chỉnh sửa tí. on voit des débris là, comme ça, genre. Phóng nữa lên mình thấy nó đây này, cái chất này đây này, cái chất nên rõ chỉ chỉ ở ngoài Mais đây. il faut se méfier, hein. Ah. Sharon Vest nous en a montré une fois, elle était au niveau inguinal. La prothèse avait migré comme ça. Et il y avait un nodule inguinal. Donc là, on fait Rồi pas vỡ ra xong rồi forcément. chảy, vỡ ra xong rồi đi xuống, thế là gây ra một cái phản ứng khổng lồ, phản ứng viêm của dị vật ở đây. Như cái chất màu mờ này, bác trả cho em xem cái màu mờ này. En fait, c'est pas adipeux, c'est pseudo-adipeux. Là. cái này là Giả mỡ đấy, nhưng thực ra cái hốc này chính là cái hốc chứa cái chất ở trong này. Nên là giả mỡ. Ça y ressemble. Hein. Alors attendez, je vais vous montrer ça. cái này cần hóa môn miễn dịch không? Hết công Cái công tơ immunohistochimie. Ouais, ben voilà, c'est le CD68 de C'est type bien. PGMA. C'est le PGMA, il y a plein CD68. d'histiocytes en Là fait. Cái này là cái CD68 để tìm vào cái đầu Il y a plein d'histiocytes en Voilà. fait. Hein. C'est Voilà. tout. cả thương bảo. Ok. Mais c'est mieux d'avoir l'antécédent. PGM1 mình làm gì có cái này đúng không? Alors le 14, celui-là ou le 13, c'est un homme de 55 ans qui a une tumeur profonde de jambe de 35 mm. Cái nhựa này Bệnh nhân nam 55 tuổi, u 3 cm rưỡi, nằm ở chi sâu, sâu ở trong chân, ở sườn. Voilà, voilà, la tumeur, il y a une composante adipeuse importante, mais pas que. Il y a des zones myxoïdes. cái này Avec Chân des này biết suy chứ, đúng không? Càng dày. Ok. difficile, hein. 3,5 Ce cas, je l'ai eu en microbiopsie. Ce cas, je l'ai eu en microbiopsie. được cả trường hợp Này thì lại sinh thiết trước mổ, có sinh thiết trước mổ. nhưng mà dưới da của chân hay là chị em biết không? Il y a des cellules fusiformes, des adipocytes. đồng đại phết chứ, đúng không? C'est au niveau de la jambe. Vous avez des idées? Sao bây giờ Quyết định là cái gì? Wow. Nhớ
giống mạch á, giống tế bào biểu mô á, nội mô á. tế bào Chị nhìn nó rất giống tế bào biểu mô. sarcoma, đây là Sarcoma mạch chị không nghĩ. collagen. Donc on a une tumeur adipeuse sous-cutanée assez bien limitée, avec une composante adipeuse mature, une composante fuseau-cellulaire, parfois un fond collagène et assez souvent myxoïde. Chị biết nghĩ là lành. On n'a pas beaucoup de mitose, on a des noyaux modérément atypiques. Qu'est-ce que ça peut être? Cái này thứ nhất là u dưới da, thứ hai là nhân nhớ rõ, thứ ba có hai thành phần, tức là thành phần tế bào mỡ trưởng thành, thành phần thứ hai tế bào một cái nền trên một cái nền đàn dày, những tế bào thì nhân khá đều, một vài cái nhân bất thường, một cái nhân không bất thường. Đấy, có mạch thì cái nền vừa dày vừa hơi collagen một chút. Đấy. Thế thì chúng ta nghĩ đến cái gì? Vous pouvez le prendre par 3 portes d'entrée. Tumeur adipeuse, tumeur myxoïde, tumeur à cellules fusiformes. Như vậy là ít ra là mình phải nghĩ được là u mỡ là một, u tế bào thoi là hai, u nhảy là ba, trứng chuối là ba. Si on dit tumeur adipeuse, quelles peuvent être vos hypothèses? Khi mình mà nghĩ đến u mỡ thì mình phải đưa ra cái giả thiết gì? Si on dit tumeur adipeuse, c'est soit liposarcome, soit lipome. Như vậy là nếu mà u mỡ thì phải là hoặc là u mỡ lành tính hoặc là một cái sarcoma mỡ gì, tế bào thoi, đúng không? Est-ce que ça peut être un liposarcome? Lipos. Chưa gọi là liposarcoma, sarcoma mỡ. Non. Un lipome? Hay là một cái u mỡ bình thường có thành phần thoi. I think lipom. Comment? Lipome. I think lipom. Li- Mais quel lipome? Lipome u gì? À cellules fusiformes? Spindle cell lipom. Alors je vais regarder si j'ai le CD34. Như vậy là một người đưa ra là một cái u mỡ mà có thành phần tế bào thoi. Có sao gì mà Il est négatif le CD34. CD34. Donc c'est pas un lipome à cellules fusiformes. Ceux qui ont un bon œil ont vu l'autre marqueur, donc ils ont bien aussi. Cần cái gì không? Những cái kháng thể khác. Ah ouais. Alors ne dis rien. Tất sáu. Non. Je montre le marqueur, vous allez me dire ce que c'est. Mais bon, vous allez voir. Tất sáu. Tất sáu âm tính. Loại luôn. Ok. Dương. Dương nữa. À. C'est quoi comme marqueur? On peut jouer dans tous les sens avec la napate. Tất sáu dương. C'est stade 6. Tất sáu dương. C'est une tumeur fibreuse solitaire avec composante adipeuse. U là như vậy đây là u sơ đơn độc có thành phần mỡ. Alors on peut y arriver quand même. Thì mình cứ bị lạc hướng là theo cái hướng mỡ mà. Xưa này cái mặc định ở đâu? Il y a une zone qui est évocatrice. Là, c'est pas évocateur. Mais là, c'est évocateur. Là. Đây chính Là là cái phần lõi của cái u này, chính là nằm đây. Ça va avoir. Parce que c'est une tumeur à petites cellules fusiformes, avec un fond un peu myxoïde, fibreux, il y a des gros vaisseaux. Il y en a qui sont un peu dilatés. Nhìn chỗ này đúng Thế rồi. vậy là cái u mà thành phần thoi. On doit le mettre dans la gamme, quoi, dans Nó cũng les đều là có diagnostics thành phần possibles. cái bất thường. Difficile, hein? Pour vous souvenir que toute tumeur qui a une composante adipeuse importante n'est pas forcément une tumeur adipeuse. C'est Và comme quand il y a de l'os ou du cartilage, c'est pas toujours spécifique. và như thế là với một cái u mà ở nông mà có thành phần mỡ thì chưa chắc nó phải là mỡ. Có những u khác nó có thành phần mỡ bình thường, như thế để thấy là bởi vì chúng ta từ đấy đã học u mỡ cho nên cứ đi theo con đường mòn đấy thôi, nên không nghĩ đến một cái khác nữa. Có cái thành phần thoi rồi đặt thì nền một cái nền chất làm nhầy, thoái hóa làm nhầy, nhân không đều, vân vân, thì lúc đấy vẫn phải đến là một cái Alors vous chưa chắc nó phải là u mỡ. sur une microbiopsie avec un CD34 négatif, c'est pas facile quoi, de faire le diagnostic.
Une question. Những cái u này nếu mà trên một cái lõi sinh thiết mà là CD34 mà âm tính là khó đấy, là khó chịu phết, không phải dễ. Ah ben voilà une bonne question. Après, quand on a fait le diagnostic de tumeur fibreuse solitaire, il faut donner son grade de malignité. Et Ouais. actuellement, on le fait selon la classification de Demico. Demico, c'est une dame, une américaine, qui a fait ça. Và lúc này nếu mà mình chẩn đoán là u sơ đơn độc thì mình phải định được cái độ mô học, độ hoạt tính, đúng không? Không có hay không? Il y a 4 critères. Il y a l'âge du patient. Après 55 ans, on y est, c'est mauvais. On prend un point. Il y a la taille de la tumeur. Plus de 5, moins de 5 cm, on n'a pas de point. Entre 5 et 10 cm, on a un point. Plus de 10 cm, on prend 2 points. Là, elle fait combien, j'ai dit? Je me souviens plus. C'est là 3 ou 4 cm. 4 cm. On verra après. Après, on fait les mitoses. Alors, il faut bien les compter sur 10 champs. Soit on a moins de 1 ou 2 mitoses, c'est 0 point. Entre 2 et 4 mitoses, on prend un point. Au-dessus de 4 mitoses, on doit prendre 2 points. Et après, il y a la nécrose. Il y en a ou il n'y en a pas. Alors, on va regarder les renseignements. Tức là bây giờ cái bảng đánh tiêu chuẩn của nó thế này. Thứ nhất về tuổi mà sau tuổi 55 thì là nguy cơ là cao trong một điểm. Thứ hai là về cái nhân bất thường, nhân chia ví dụ như là mỗi nhân chia trên một phi trường, bao nhiêu nhân chia lên cho một điểm, 5 nhân chia trở lên 5 cho 2 điểm, vân vân, cộng lại. Cái thứ ba là 4 tiêu chuẩn trước cái nhân chia có một cái nữa là cái kích thước u, ví dụ nhỏ hơn 5 cm cho một điểm, từ 5 đến 8 cm cho 2 điểm, trên 10 cm cho 3 điểm. Đấy, cho đến thứ ba là nhân chia, và cuối cùng là hoại tử có mô hoại tử, tất cả nhân đấy cộng lại được 4 cái tiêu chuẩn đấy thì họ đánh giá được cái độ mô học ác tính hay không. Donc là, il a 55 ans, donc il prend un point. Một Ça điểm, mesure que 35 mm, donc 0 point. không điểm. Pas de mitose, pas de nécrose, donc c'est le baris. Như vậy ví dụ trường hợp này là trên 55 tuổi cho một điểm 33,5 cm là không được điểm nào, có tính từ 4 thôi mà. Đấy, thứ hai là không có nhân chia không có mấy, chỉ có nhân bất thường thôi. Thế vậy là được mới có một điểm. Mà ví dụ đây là nhân bất thường, người khác có thể có nên cho một điểm mới được 2 điểm thì cái độ mô học của nó thấp. Đấy, các bạn chưa thì 4 cái tiêu chuẩn. Tuổi là 1, kích thước u là 2, nhân chia là 3, hoại tử là 4. Đấy, 4 cái đó là các bạn cho đi. Alors les tumeurs fibreuses solitaires, ouais, ah oui, pardon. Giải thích thêm cái ca vừa rồi, tức là khi chẩn đoán nó là u sơ đơn độc rồi thì cần phải xác định cái độ mô học của nó chứ. I have a question about in this case, could you please tell me how do you think about its solitary phenomenon Comment on y pense? and how I can approach this case in C'est un cas difficile, hein. Il y a des cas comme ça, on passe du temps. Moi, j'ai passé 3 semaines à faire des dossiers sur le microbiome. Nghĩ ra được mới khó, đúng không? Nghĩ ra được Alors, mà do ce qu'il y a, c'est une tumeur sous-cutanée bien limitée. Premier point. Alors, il y a du tissu adipeux, il y a des cellules fusiformes et c'est myxoïde. Si on le prend par la porte d'entrée tissu adipeux, on ne va pas y arriver. Si on le prend par la porte d'entrée tumeur à cellules fusiformes, on va y arriver. Parce que c'est dans la liste des tumeurs à cellules fusiformes. Après, dans les tumeurs à cellules fusiformes, il y a les tumeurs fibreuses solitaires qui sont assez fréquentes. Et dedans, il peut y avoir du tissu adipeux, ça peut être myxoïde, ça peut être ça. Donc, alors normalement, le CD34 aurait dû être positif. Mais j'ai remarqué, et un collègue américain aussi, on en a parlé, on a remarqué que quand c'était des tumeurs fibreuses solitaires atypiques, malheureusement, et plutôt épithéloïdes, le CD34 était négatif. Donc il n'aide pas. Parce que le CD34, il est dans le panel de base. Vous savez, le kit de survie, les 6 là, AE1, E3, EMA, S100, CD34, desmine, active musculaire lisse. Alors on a le CD34, donc on va travailler sur le CD34. On se dit ça peut être un lipome à cellules fusiformes. On fait RB, bon, c'est positif, donc c'est pas ça. Après on fait STAT6,
bingo, c'est ça, c'est bon. Après, on peut faire les marqueurs vasculaires. Vous voyez, tout ce qui peut être, c'est les 34 plus. C'est comme ça, on essaie de trouver un fil à tirer, quoi, vous savez. C'est comme quand on a une boule avec plein de fils, on essaie d'en prendre un pour défaire le... C'est exactement ça. On fait comme on peut. Như thế là ông ấy nói lại, tức là Lan hỏi cái gì nào? Em hỏi là cái trường hợp này thì làm sao mà mình có thể nghĩ đến được luôn là u sơ đơn độc, hay là mình phải tiếp cận cái hướng nào trong cái Hướng u nào như ấy, thế này? tức là thế này, tức là ông trả lời là thế này. Đầu tiên phải nói là đây là một cái u ở nông, dưới da có hai thành phần. Tất nhiên là ranh giới rõ hai thành phần mỡ và thành phần thoi. Đấy. Thế thì chúng ta một là chúng ta đi theo hướng mỡ, thì chúng ta làm cái CD34, đấy là cái kháng thể mà nó là cơ bản nhất đấy để tìm CD34 nằm trong mạch. Thế nếu mà đi theo hướng mỡ nó là âm tính thì như vậy là cái hướng mỡ mình có thể mình tạm thời mình bỏ nó sang một bên và lúc ấy phải đi theo cái hướng đeo vào thoi. Tất nhiên phải nói thế này, khó là khi mà với rút một cái lõi nhỏ trinh thiết thì hơi khó, nhưng thường u nông mà bé như này trên lấy rõ người ta lấy ra luôn. Thế thì đã thoi thì lại phải đi tiếp. Thực ra mà nói thế này các bạn phải hiểu là để đi đến cái một cái start 6 ấy, chắc cũng phải đi tán chê rồi mới đến được cái start 6, chứ không thể một nhát định thẳng một cái đến start 6 được ngay đâu, đúng không? Không thể đến được ngay, cũng phải đi qua 2-3 chặng nữa rồi mới đến được cái start 6. Nhưng chúng ta đến ở đây tức là một cái đi thẳng đến start 6 ngay. Cho nên là nếu thực sự bé như thế này, nguyên nhân bé như thế mà bây giờ là không phải mỡ thì lập tức sang ngay một cái u sơ đơn độc thì nghe chừng có vẻ không thể ngay lập tức được, mà phải đi qua lòng vòng. Nhưng đây ý các ông ấy muốn nói là thế này, một cái kinh nghiệm khi mà đã có thành phần thoi trong đấy mà nó không phải mỡ thì mình phải nghĩ sang một hướng khác, chứ đừng cứ đi theo con đường mỡ nữa, bỏ sang hướng khác. Thế hoặc là sơ hoặc là u sơ đơn độc hoặc là cái gì đấy, chứ không thể đi theo hướng mỡ được. Chứ thực ra một nhát mà đến được start 6 ngay nghe chừng khó, cũng phải lòng vòng tràn. Tôi nghĩ là như vậy. Alors, je vais vous dire deux choses pour l'avenir. Nos amis oncologues, cliniciens vous diraient, mais ça pose pas de problème, on les passe tous en biologie moléculaire, RNA séquencing. Effectivement, là on va trouver la translocation NAB2, stade 6, tumeur fibreuse solitaire. Ça c'est une façon de faire, mais il y a plein de tumeurs, on ne va pas faire le diagnostic avec ça. Et puis ça coûte cher. Le RNA séquencing, je vous en parlerai un petit peu, il faut une grosse machine qui coûte 500 000 €. Il faut en faire beaucoup pour que ça soit rentable. Ça coûte à peu près 1 000 € la manip. Et il faut une équipe de bioinformaticiens derrière, parce qu'ils vous séquencent tous les ARN. Donc vous allez avoir des millions de données, de data. Et il y a plein d'artefacts dedans. Donc il va falloir trier tout ça. Donc il faut faire beaucoup de tri, donc ils vont passer plusieurs heures à tirer ce qui est important. Tức là ông muốn nói là thông qua những cái buổi như thế này ấy, có những cái thứ kháng thể bây giờ nó rất là thông tin không cần nữa. Nhưng vấn đề chính là về tương lai ấy, tức là khi ông nói là cái kinh nghiệm về tương lai sau này ấy, tức là các bạn bây giờ các bạn phải có cái suy nghĩ kiểu như thế, chứ không thể là mình cứ làm một cách tràn lan bao vây thì cuối cùng đi đến một cái đích, đi một lọc vòng quá xa đến một cái đích. Thì khi đã có kinh nghiệm thế này rồi thì các bạn khi đã gặp một cái u như thế này thì các bạn phải định hướng ngay lập tức ở sang hướng khác. Và cái đầu tiên mà dưới da một nông ấy, ở tuổi nó lớn như thế này ấy, là phải đi u sơ đơn độc làm cái để nó nhanh này. Đấy, đừng phí công để mất hàng nghìn rưỡi euro cuối cùng để trả lời làm gì cả. Phí. Okay. Alors c'est une technique extraordinaire. Nous on s'en sert, on l'a dans le labo, on en fait 200-300 par an, mais on sélectionne énormément les cas. Ça permet de faire des diagnostics qu'on ne pouvait pas faire avant, et ça permet de découvrir de nouveaux transcrits et de nouvelles entités. Alors le problème, c'est qu'on découvre plein de nouveaux transcrits, mais on ne sait pas ce qu'ils veulent dire. Alors quand on en a une quinzaine de tumeurs comme ça, qui sont identiques, ça définit une entité. C'est rare, mais ça arrive. On en décrit dans le labo 2 ou 3 par an quand même, comme ça. Ví dụ như cách đây vài năm thì các cái labo của Pháp nó như thế, nhưng bây giờ thì họ tiếp cận theo cái mới như thế này, tức là chính là cái suy nghĩ của mình. Đấy, đừng để phí. Alors la deuxième façon pour le futur de progresser, c'est peut-être l'intelligence artificielle. Artificial intelligence. Ça revient à donner beaucoup de pouvoir au microscope. Parce qu'avec la morphologie, il faut bien vous dire que dans la morphologie, il y a tout.
Avec nos pauvres yeux, on ne voit pas tout, on ne comprend pas tout. Mais en 30 ans ou 40 ans, nous deux, on a fait du machine learning. C'est-à-dire qu'on a appris à reconnaître des choses à force de les voir et de se tromper. La machine, elle fait ça en quelques minutes. Alors, c'est intéressant parce que dans la morphologie, il y a tout. Tous les événements moléculaires, ça conduit, et la réponse de l'autre, ça conduit à la morphologie. Pour le moment, on n'a pas tout décrypté. On peut penser, si on est optimiste, que l'intelligence artificielle va aider à faire ça. Et donc la morphologie simple, l'HE, va sûrement prendre de la puissance dans les années à venir. Alors quand on dit que la nappate est perdue, non, au contraire, elle va être au top. Je crois. Tức là trong tương lai tới đấy, thì máy nó có thể làm, mình đọc có khi thì mình đọc mình có thể nhầm, nhưng máy nó scan như này chẳng hạn chỉ mấy phút là xong thôi, nó làm được tất cả. Thế nhưng mà vấn đề chính là trên cái hình thái học morphology đấy mà tiêu bản HE đấy thì là vẫn là chủ đạo, và tất cả những cái hormone miễn dịch, tất cả những cái sinh học phân tử cuối cùng chỉ để giải thích cho cái hình ảnh ở trên cái HE nó là cái thế, nó là thế, nó không giống như bình thường. Bất thường thì tất cả những cái phải giải thích cho cái này. Thế vì thế mà cái người đọc vẫn là quyết định. Máy nó đọc được ngay mấy phút nó xong cái tiêu bản nên nó ken nhanh lắm, thế nhưng mà nó không đọc được. Cái vấn đề là sau này phải tiến tới là cái hình thái học là vẫn là quan trọng, và tất cả những cái hormone miễn dịch, sinh học phân tử để giải thích cho những cái gì đấy mà mình cảm thấy không logic và chưa giải thích được trên HE thì thằng này nó giải thích ổn. Et il y aura toujours besoin de pathologistes, hein, parce qu'il faudra apprendre à la machine et la contrôler. Parce que la machine, elle voit tout, mais elle n'est pas raisonnable, elle n'a pas de bon sens, voilà, elle n'a pas de bon sens. Et donc elle peut dire des bêtises parce qu'elle n'a pas de bon sens, parce qu'elle a vu tel truc et dans son expérience, ce truc c'était en rapport avec ça. Et ça serait une énorme bêtise. Parce qu'il faut voir comment ça marche, c'est pas si compliqué. Nous on le fait actuellement pour le pronostic, pour prédire les métastases. On prend 2000 cas, hein, avec 10 ans de recul, donc il faut beaucoup de cas. On scanne la lame, c'est en lame virtuelle. Oui. Après on le met dans la machine. Oui. La machine elle découpe ça en petits carrés, Oui. de 100 sur 200 microns. Oui. Des rectangles. Et chaque carré est associé, si c'est un cas avec métastase. Donc ça fait des millions de carrés. Et sur 2500 cas, ça en fait beaucoup. Et ça fait une courbe de Gauss des patterns. Et on voit où sont les métastases et pas les métastases. Alors dans les cas métastatiques ou non métastatiques, il y aura des patterns identiques. Mais il y en a qui seront plus spécifiques des non métastatiques et d'autres des métastatiques. Et elle est reproductible à 96%, donc beaucoup mieux que nous. C'est simple comme principe, hein. Ça marche bien. Nói chung thì máy nó chỉ là vài nghìn ca đọc, lúc xong nó đọc xong đọc tất cả biết hết, thậm chí nó còn phân tích được là trên từng cái mm